Hãy nhìn vào dây sạc laptop của bạn. Cục hình trụ gần đầu cắm có thể là bộ phận bị hiểu sai nhiều nhất trên cả sợi dây. Tôi từng nghĩ nó chỉ để chống gãy và có thể tháo bỏ cho đỡ vướng. Chính suy nghĩ đó có thể khiến sợi cáp mất một lớp kiểm soát nhiễu quan trọng. Bên trong cục nhựa tưởng như thừa ấy là bí mật liên quan đến cả công nghệ hấp thụ radar. Theo tài liệu kỹ thuật của Murata, dây cáp có thể mang dòng nhiễu chế độ chung và vô tình phát năng lượng điện tử như một anten. Cục hình trụ nhỏ bé kia giúp làm suy giảm dòng nhiễu trước khi nó lan dọc sợi dây hoặc đi vào thiết bị. Nó không phải pin, cũng không phải món đồ trang trí. DECODE 360 Lab mến chào quý vị và các bạn. Điều khiến tôi không bao giờ nghĩ tới là một thiết bị vẫn có thể hoạt động bình thường trước mắt chúng ta nhưng phát nhiễu vượt giới hạn đo kiểm. Và một vòng gốm không dùng điện làm cách nào kiểm soát thứ mắt thường không nhìn thấy, và tại sao nguyên lý của nó lại liên quan đến vật liệu hấp thụ sóng radar. Và bí mật bắt đầu ngay trong chính sợi dây. Tôi từng hình dung dây cáp giống một đường ống kín, điện và dữ liệu đi vào một đầu, rồi ngoan ngoãn chạy sang đầu còn lại. Nhưng cách hiểu ấy đã bỏ sót một phần quan trọng. Trong bộ sạc, màn hình và máy tính, các mạch điện đóng ngắt rất nhanh. Mỗi lần điện áp thay đổi, điện trường và từ trường xung quanh dây dẫn cũng biến đổi. Khi cấu trúc cáp và tần số tạo điều kiện phù hợp, sợi dây có thể phát năng lượng điện từ ra ngoài hoặc thu nhiễu từ môi trường như một anten ngoài ý muốn. Điều này không có nghĩa mọi sợi dây đều phát nhiễu nguy hiểm. Mức độ còn phụ thuộc chiều dài cáp, lớp chống nhiễu, đường hồi dòng, tần số và thiết kế thiết bị. Nhưng tài liệu của Murata về nhiễu chế độ chung cho thấy cáp kết nối có thể trở thành đường lan truyền nhiễu đáng kể. Tôi bắt đầu nhìn bàn làm việc của mình với trí tưởng tượng của bộ sạc chuyển mạch, màn hình, loa, WiFi và Bluetooth cùng hoạt động trong một môi trường điện tử mà mắt thường không thể thấy. Nó giống một nhà hàng đông người, tín hiệu hữu ích là lời bạn muốn nghe, còn nhiễu là tiếng ồn chen vào cuộc trò chuyện. Nếu nhiễu đủ lớn, thiết bị có thể rè âm thanh, lỗi dữ liệu, mất ổn định hoặc khởi động lại. Nhưng đừng vội đổ lỗi cho EMI, sọc màn hình hay kết nối chập chờn, cũng có thể do cáp hỏng, đầu cắm lỏng, nguồn điện hoặc phần mềm. Đây là lý do Mỹ kiểm soát phát xạ thiết bị số bằng FCC Part 15 với những thiết bị thuộc phạm vi điều chỉnh, không phải mọi thiết bị điện tử không có ngoại lệ. Châu Âu áp dụng chỉ thị EMC 2014-30 EU, còn Việt Nam sử dụng quy chuẩn Việt Nam 118/2018 BTTTT cho thiết bị thuộc phạm vi điều chỉnh. Vấn đề không nằm ở việc chúng ta đã dùng dây sai, mà ở chỗ tự ý tháo bộ phận chống nhiễu khi chưa hiểu nó. Vậy lõi ferrit phân biệt dòng hữu ích với nhiễu bằng cách nào? Câu trả lời mới thực sự bất ngờ. Điều bất ngờ nhất là ferrit không hề biết đâu là dữ liệu, đâu là nhiễu. Nếu mở lớp vỏ nhựa bên ngoài, chúng ta thường thấy một lõi màu xám đen, cứng và giòn. Nó không phải vòng sắt, cũng không chứa chip xử lý. Đây là vật liệu gốm từ, thường được tạo nên từ oxit sắt kết hợp với oxit của những kim loại khác. Hai nhóm phổ biến là ferrit manga kẽm và niken kẽm. Mỗi loại phản ứng khác nhau theo tần số, nên không có một lõi ferrit vạn năng cho mọi sợi cáp. Tài liệu hướng dẫn chống nhiễu của Murata giải thích khi cả bó dây cùng đi xuyên qua một lõi, ferrit có thể hoạt động như một cuộn chống nhiễu chế độ chung. Tôi phải đọc kỹ phần này mới nhận ra cách ví nó như một người gác cửa chỉ đúng một nửa. Ferrit không nhận diện nội dung tín hiệu. Nó tạo thêm trở kháng đối với dòng điện ở những giải tần và chế độ truyền nhất định. Dòng điện hữu ích thường có đường đi và đường về ngược chiều nhau. Từ trường do hai dòng ấy tạo ra trong lõi phần lớn triệt tiêu. Nhưng dòng nhiễu chế độ chung có thể chạy cùng chiều trên nhiều dây, sau đó quay về nguồn qua đất hoặc các đường điện dung ký sinh. Khi ấy, từ trường cộng lại khiến nhiễu gặp trở kháng lớn hơn. Một phần bị cản hoặc phản xạ, một phần năng lượng được tiêu tán thành lượng nhiệt rất nhỏ do tổn hao từ. Đây cũng là lý do nói ferrit chặn mọi tần số cao là sai. USB, HDMI và DisplayPort đều truyền tín hiệu có thành phần cao tần. Chọn sai vật liệu, kích thước hoặc cách lắp có thể làm giảm hiệu quả, thậm chí ảnh hưởng tính toàn vẹn tín hiệu. Vị trí gần đầu cắm cũng không ngẫu nhiên. Lõi có thể làm suy giảm nhiễu trước khi nó đi vào thiết bị hoặc hạn chế dòng nhiễu từ thiết bị lan ra toàn bộ sợi cáp. Tuy nhiên, không có quy tắc bắt buộc, mọi lõi phải cách đầu cắm đúng vài cm, vị trí tối ưu phải dựa vào thiết kế và phép đo EMC. Nguyên lý này không thay đổi giữa Mỹ, châu Âu hay Việt Nam, khác biệt nằm ở tiêu chuẩn áp dụng và thiết kế của từng sản phẩm. Điều đáng lo không phải cục ferrit làm dây nặng hơn, mà là việc chúng ta tự ý cắt bỏ, chọn lõi kẹp tùy tiện hoặc dùng nó để che giấu một lỗi điện thật sự. Ferrit không thay thế tiếp điện và không chữa điện giò. Nếu vỏ máy gây tê hoặc giật, cách đúng là ngừng sử dụng và kiểm tra nguồn điện. Nếu bạn thấy những giải mã thực tế này hữu ích, hãy bấm đăng ký kênh DECODE 360 Lab để không bỏ lỡ các video tiếp theo nhé. Còn bây giờ hãy cùng tôi tìm hiểu vì sao một cục gốm nhỏ như vậy lại dẫn câu chuyện đến công nghệ hấp thụ radar. Lịch sử của nó còn bất ngờ hơn rất nhiều. Cục gốm nhỏ ấy
có một quá khứ lớn hơn chúng ta tưởng. Khi lần theo lịch sử, tôi phát hiện ferrit không ra đời để phục vụ dây sạc máy tính. Theo cột mốc được IEEE công nhận, năm 1930, Iogoro Kato và Takeshi Takei đã phát triển vật liệu ferrit tại Tokyo Institute of Technology. Đây là gốm từ chứa oxit sắt kết hợp với oxit của những kim loại khác, có đặc tính phù hợp với ngành điện và vô tuyến. TDK được thành lập năm 1935 để thương mại hóa thành quả này. Đến năm 1937, hãng bắt đầu sản xuất hàng loạt lõi ferrit cho thiết bị vô tuyến. Từ đó, ferrit bước vào máy biến áp, cuộn cảm, anten và các hệ thống kiểm soát nhiễu. Nhưng điều làm tôi sửng sốt là tổn hao điện từ của vật liệu từ tính còn được khai thác trong một số giải pháp hấp thụ sóng radar. F-117 Nighthawk của Mỹ thực sự sử dụng vật liệu hấp thụ radar. Không quân Hoa Kỳ từng cho biết F-117 gần như được bao phủ bởi vật liệu hấp thụ radar, và lớp vật liệu này đòi hỏi quá trình kiểm tra, bảo trì công phu, và việc kiểm tra, sửa chữa lớp phủ rất tốn công. Một tài liệu ngân sách của không quân Mỹ cũng đề cập vật liệu hấp thụ radar từ tính, gọi là MAGRAM, trên các tấm cửa tiếp cận của F-117. Tuy nhiên, tôi từng bị cuốn theo một cách kể quá hấp dẫn, nhưng thiếu chính xác, rằng F-117 chỉ đơn giản được phủ ferrit giống hệt lõi dây sạc. Sự thật phức tạp hơn, khả năng giảm phản xạ radar còn phụ thuộc hình dạng góc cạnh, cách xử lý cửa hút khí, khe nối, mép cửa và nhiều nhóm vật liệu khác. Chương trình dẫn tới F-117 cũng phát triển chủ yếu trong thập niên 1970, không phải cuối thập niên 1960. Từ Mỹ đến châu Âu và Việt Nam, ferrit hiện diện trong nhiều thiết bị dân dụng lẫn công nghiệp, nhưng không phải mọi ứng dụng đều dùng cùng một công thức. Điểm chung chỉ nằm ở nguyên lý kiểm soát năng lượng điện tử, và nếu nó hữu ích đến vậy, tại sao nhiều dây cáp hiện đại lại không còn cục ferrit bên ngoài? Câu trả lời quyết định việc chúng ta nên giữ, thay hay tuyệt đối không tự ý tháo nó. Ferrit không biến mất, nó chỉ được giấu kỹ hơn. Nhiều dây cáp hiện đại trơn nhẵn khiến tôi từng lầm tưởng cục chống nhiễu đã trở nên lỗi thời. Thực tế, kỹ sư có thể kiểm soát nhiễu bằng dây xoắn, lớp lá kim loại, lưới chống nhiễu, đường hồi dòng hợp lý hoặc linh kiện lọc đặt ngay trên bo mạch. Vì thế, không nhìn thấy cục ferrit không đồng nghĩa sợi cáp không được bảo vệ. Ngược lại, cáp có cục ferrit cũng không phải hàng cũ hay kém chất lượng. Lõi ngoài vẫn là giải pháp thụ động, đơn giản và hiệu quả khi được chọn đúng. Đến đây tôi nhận ra một điều, dù ở Mỹ, ở châu Âu hay Việt Nam đều đánh giá kết quả phát xạ, chứ không bắt buộc mọi dây phải có cùng hình dạng. Vậy cách sử dụng đúng là gì? Nếu ferrit thuộc thiết kế nguyên bản, đừng cắt bỏ chỉ vì thấy vướng, tránh đập mạnh vì lõi gốm khá giòn. Khi cáp hỏng, hãy thay bằng loại tương thích, thay vì kẹp một lõi bất kỳ rồi kỳ vọng mọi lỗi biến mất. Đặc biệt, ferrit không thay thế tiếp điện và không chữa điện giò. Sau khi tìm hiểu, điều khiến tôi nhớ nhất là cách một chi tiết nhỏ bé có thể bảo vệ sự ổn định của cả hệ thống. Chúng ta thường chú ý đến những thứ nổi bật như con chip, tốc độ sạc hay màn hình, nhưng lại không để ý những bộ phận thầm lặng. Cục ferrit cũng nhắc chúng ta không vội kết luận một thứ là thừa chỉ vì chưa hiểu công dụng của nó. Trong cuộc sống, nhiều nguyên tắc, thói quen và con người ít được chú ý lại đang âm thầm ngăn rắc rối xảy ra. Trước khi loại bỏ, thay đổi hoặc phủ nhận một điều, chúng ta nên dừng lại, tìm hiểu nguồn đáng tin cậy và tự hỏi nó tồn tại để giải quyết vấn đề gì. Hiểu đúng có thể giúp chúng ta tránh được những quyết định tưởng tiện lợi nhưng để lại hậu quả không mong muốn. Trước video này bạn từng nghĩ cục hình trụ trên dây cáp dùng để làm gì? Hãy bình luận để mọi người cùng tham khảo nhé. Bạn có bao giờ thắc mắc công nghệ hàng ngày còn âm thầm làm những gì sau lưng chúng ta? Hãy xem ngay video Google Maps không chỉ đường, nó ghi dấu bạn ngay trên màn hình. Nhớ bấm đăng ký DECODE 360 Lab để không bỏ lỡ các giải mã mới nhất. Cảm ơn quý vị, hẹn gặp lại trong video tiếp theo.